Thôi ấn rồi nhá. Mà chắc không thể tháo nổi. Không thể tháo nổi là chế cái này có thể tháo được. Đặt trở lại. Ủa gì làm gì đấy? Cái để tháo máy căn này. Quay vào đây. Đứng ở đây. Đứng nuôi đây. Quay vào đây này. Chỗ bố làm chỗ nào thì quay vào đấy. Rõ chưa? Đã con chuẩn mét nó chưa đấy? Con chuẩn chứ? Đấy. Thì nó hơi lệch. Kê xong cái đồ để tháo cái máy này nhá. Đây. Ngắn này. Chặt. Chưa này chưa thì Đấy con bảo nó hơi lệch. không lệch. Cái đặt chuẩn nữa. Hơi lệch. Được. Rồi. Đó. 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 Thành công của anh nhá. Thôi tắt đi.